Đông Nam Á đang bước vào một giai đoạn bất ổn âm ỉ nhưng nguy hiểm, nơi xung đột không còn bắt đầu bằng tuyên chiến mà bằng những sự cố nhỏ tích tụ dần theo thời gian. Trong nhiều năm qua, khu vực này được nhìn nhận như một điểm sáng ổn định tương đối của thế giới đang phân mảnh. Nhưng các sự kiện gần đây, từ những tổ chức nghiên cứu quốc tế và các hãng thông tấn lớn, cho thấy nền tảng ổn định đó đang xuất hiện các vết nứt rõ ràng. Từ tranh chấp biên giới kéo dài giữa Thái Lan và Campuchia, cho tới cạnh tranh hạ tầng và logistics ngày càng gay gắt dọc tiểu vùng Mekong, Đông Nam Á đang đối mặt với một dạng xung đột mới, khó nhận diện hơn nhưng cũng khó kiểm soát hơn. Theo các phân tích của Reuters, AFP và Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế, các xung đột hiện nay không còn mang hình hài của chiến tranh tổng lực, mà tồn tại dưới dạng va chạm quân sự cường độ thấp, chiến tranh pháp lý, cạnh tranh kinh tế và gây sức ép ngoại giao. Những điểm nóng biên giới, vốn từng được xem là tàn dư lịch sử, nay đang được kích hoạt trở lại trong bối cảnh chủ nghĩa dân tộc gia tăng và trật tự khu vực thiếu cơ chế điều tiết đủ mạnh. Trong khi các chính phủ khẳng định cam kết hòa bình, thực địa lại cho thấy xu hướng quân sự hóa âm thầm, gia tăng hiện diện vũ trang và thu hẹp không gian thỏa hiệp. Các sự cố đơn lẻ khi đặt trong một môi trường thiếu lòng tin chiến lược có thể nhanh chóng bị thổi phồng thành khủng hoảng. Đây chính là logic nguy hiểm của leo thang ngoài ý muốn, nơi không bên nào chủ động tìm kiếm xung đột, nhưng tất cả đều bị cuốn vào vòng xoáy đối đầu. Điều khiến giới quan sát đặc biệt lo ngại là các xung đột này không tồn tại độc lập. Chúng gắn chặt với những toan tính về hạ tầng, thương mại, chuỗi cung ứng và ảnh hưởng của các cường quốc bên ngoài. Khi địa chính trị và kinh tế hòa trộn, mỗi tuyến đường, mỗi cửa khẩu, mỗi dự án logistics đều có thể trở thành một mặt trận. Và trong bức tranh đó, câu hỏi đặt ra không chỉ là ai đúng ai sai, mà là khu vực này đang trượt dần về đâu và những quốc gia đứng ngoài tâm bão liệu có thực sự đứng ngoài được hay không. Phần 1. Xung đột bề mặt và di sản lịch sử. Khi biên giới trở thành ngòi nổ. Xung đột giữa Thái Lan và Campuchia thường được nhìn nhận như những va chạm biên giới lặp đi lặp lại, nhưng cách tiếp cận này che khuất bản chất nguy hiểm hơn của vấn đề. Các báo cáo của Reuters, AFP và Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế cho thấy những căng thẳng hiện nay không xuất phát từ một biến cố đơn lẻ mà là kết quả của nhiều lớp mâu thuẫn tích tụ, trong đó lớp bề mặt quân sự chỉ là phần dễ thấy nhất. Khi các vụ nổ súng, điều động binh lực hoặc cáo buộc xâm nhập không phận xảy ra, chúng thường được mô tả như sự cố kỹ thuật hoặc hiểu lầm chiến thuật. Tuy nhiên, trong môi trường thiếu lòng tin chiến lược, mỗi sự cố như vậy đều mang khả năng kích hoạt phản ứng dây chuyền vượt ngoài kiểm soát. Các nhà phân tích an ninh chỉ ra rằng biên giới Thái Lan-Campuchia là một trong những khu vực nhạy cảm nhất Đông Nam Á, bởi đây là nơi lịch sử, chủ quyền và chính trị nội bộ giao thoa. Những đường ranh được xác lập trong thời kỳ thuộc địa Pháp và Xiêm không giải quyết triệt để các khu vực chồng lấn, để lại nhiều đoạn biên giới mơ hồ. Những vùng đất này trong thời bình có thể bị lãng quên, nhưng trong thời điểm căng thẳng, chúng nhanh chóng trở thành biểu tượng của danh dự quốc gia. Điều này lý giải vì sao các tranh chấp quanh những khu vực tưởng như nhỏ bé lại có sức nặng chính trị lớn đến vậy. Một đặc điểm nguy hiểm của xung đột bề mặt hiện nay là xu hướng quân sự hóa âm thầm. Theo các dữ liệu công khai từ các tổ chức theo dõi quốc phòng khu vực, cả Thái Lan và Campuchia đều duy trì hiện diện quân sự đáng kể dọc biên giới, với các đơn vị phản ứng nhanh và cơ sở hậu cần được củng cố. Việc tăng cường tuần tra, triển khai thiết bị giám sát và tổ chức các cuộc diễn tập không nhất thiết nhằm chuẩn bị cho chiến tranh, nhưng lại làm thu hẹp không gian sai sót. Khi mật độ lực lượng tăng cao, xác suất xảy ra va chạm ngoài ý muốn cũng tăng theo, đặc biệt trong điều kiện địa hình phức tạp và đường biên không được phân định rõ ràng. Lịch sử cho thấy, những xung đột lớn hiếm khi bắt đầu bằng quyết định có chủ ý, mà thường bùng phát từ những sự kiện nhỏ bị hiểu sai. Các học giả gọi đây là bẫy leo thang, nơi mỗi bên đều tin rằng mình đang phản ứng phòng vệ, trong khi đối phương lại diễn giải đó là hành động khiêu khích. Trong trường hợp Thái Lan và Campuchia, bẫy leo thang càng nguy hiểm bởi ký ức xung đột trong quá khứ vẫn còn hiện diễn trong dư luận hai nước. Những tranh chấp từng xảy ra quanh các khu đền cổ và khu vực biên giới đã tạo ra tiền lệ tâm lý, khiến các sự cố hiện tại dễ dàng được liên hệ với các giai đoạn căng thẳng trước đó. Không thể tách rời xung đột bề mặt khỏi bối cảnh chính trị nội bộ của mỗi quốc gia. Các nghiên cứu của Chatham House và CSIS chỉ ra rằng khi các chính phủ đối mặt với áp lực kinh tế hoặc xã hội trong nước, lập trường cứng rắn về chủ quyền thường được sử dụng như công cụ củng cố tính chính danh.
Trong bối cảnh đó, việc nhượng bộ ở biên giới không chỉ là quyết định đối ngoại mà còn là rủi ro chính trị nội quốc. Điều này khiến các nhà lãnh đạo bị ràng buộc bởi dư luận, làm giảm khả năng linh hoạt trong đàm phán và tăng nguy cơ đối đầu kéo dài. Xung đột bề mặt vì thế không phải là nguyên nhân mà là biểu hiện của những vấn đề sâu hơn chưa được giải quyết. Khi các cơ chế song phương không đủ mạnh để xử lý tranh chấp, mỗi sự cố quân sự dù nhỏ đều có thể trở thành phép thử cho mối quan hệ song phương. Những cuộc gặp cấp quân đội nhằm hạ nhiệt tình hình chỉ giải quyết được phần ngọn, trong khi các bất đồng cốt lõi về chủ quyền và diễn giải lịch sử vẫn tồn tại. Đây là lý do vì sao căng thẳng có xu hướng tái diễn theo chu kỳ thay vì được giải quyết dứt điểm. Giới quan sát khu vực cảnh báo rằng nếu chỉ tập trung vào quản lý sự cố mà không xử lý các nguyên nhân lịch sử và cấu trúc, nguy cơ bùng phát khủng hoảng sẽ ngày càng lớn. Mỗi lần căng thẳng tái diễn, ngưỡng chịu đựng của các bên lại giảm xuống, khiến các phản ứng trở nên nhanh và cứng rắn hơn. Trong một môi trường như vậy, chỉ cần một tính toán sai lầm, một mệnh lệnh không được truyền đạt rõ ràng hoặc một sự cố kỹ thuật cũng có thể dẫn tới hậu quả vượt xa dự đoán ban đầu. Phần nguy hiểm nhất của xung đột bề mặt nằm ở chỗ nó tạo ra ảo giác kiểm soát. Khi các bên tin rằng mình có thể quản lý căng thẳng ở mức thấp, họ có xu hướng chấp nhận rủi ro hơi cao. Nhưng lịch sử quan hệ quốc tế cho thấy những xung đột tưởng như bị kiểm soát chính là những xung đột dễ vượt tầm kiểm soát nhất. Và khi điều đó xảy ra, những hệ lụy sẽ không dừng lại ở biên giới Thái Lan và Campuchia, mà lan rộng ra toàn bộ cấu trúc an ninh của tiểu vùng Mekong. Phần 2. Xung đột kinh tế và hạ tầng, khi logistics trở thành mặt trận. Nếu lớp xung đột quân sự là phần nổi của tảng băng, thì cạnh tranh kinh tế và hạ tầng chính là khối lượng chìm quyết định hướng trôi của toàn bộ cuộc đối đầu giữa Thái Lan và Campuchia. Theo các nghiên cứu của World Bank, ADB và các phân tích từ Bloomberg, tiểu vùng Mekong đang trải qua một giai đoạn tái cấu trúc sâu sắc về logistics, thương mại và chuỗi cung ứng. Trong bối cảnh đó, mỗi dự án hạ tầng không chỉ mang ý nghĩa phát triển kinh tế mà còn là công cụ định hình quyền lực dài hạn. Thái Lan từ lâu giữ vai trò trung tâm logistics của lục địa Đông Nam Á với hệ thống cảng biển, đường bộ và đường sắt kết nối sâu vào nội địa khu vực. Tuy nhiên, vị thế này đang chịu thách thức ngày càng lớn khi các quốc gia láng giềng tìm cách giảm phụ thuộc vào các tuyến trung chuyển truyền thống. Campuchia, với nền kinh tế mở và tốc độ tăng trưởng thương mại cao, đang theo đuổi chiến lược mở rộng năng lực hạ tầng nhằm tăng quyền tự chủ trong xuất nhập khẩu. Theo dữ liệu của World Bank, thương mại đường thủy nội địa và ven biển của Campuchia đã tăng đều trong thập kỷ qua, phản ánh nỗ lực giảm chi phí logistics và rủi ro địa chính trị. Trong logic địa chính trị kinh tế, hạ tầng không bao giờ trung lập. Mỗi tuyến đường mới, mỗi cảng nước sâu hay kênh đào đều tái phân bổ dòng chảy hàng hóa, kéo theo sự dịch chuyển lợi ích giữa các quốc gia. Khi Campuchia đầu tư mạnh vào các dự án kết nối trực tiếp ra biển, điều đó đồng nghĩa với việc làm suy giảm vai trò trung gian của các nước láng giềng, trong đó có Thái Lan. Sự thay đổi này không diễn ra trong một sớm một chiều, nhưng nó tạo ra áp lực chiến lược lâu dài, buộc các quốc gia phải điều chỉnh chính sách an ninh và đối ngoại. Các chuyên gia của CSIS và Lowy Institute chỉ ra rằng cạnh tranh hạ tầng ở Mekong ngày càng gắn chặt với an ninh. Những tuyến vận tải quan trọng thường đi qua các khu vực biên giới nhạy cảm, nơi sự ổn định quyết định trực tiếp đến hiệu quả kinh tế. Một vụ đụng độ quân sự cường độ thấp, dù không kéo dài, cũng có thể khiến chi phí bảo hiểm vận tải tăng vọt, làm gián đoạn chuỗi cung ứng và khiến các nhà đầu tư trì hoãn đến quyết định. Trong nền kinh tế toàn cầu hóa nhưng mong manh, những gián đoạn như vậy có tác động lan tỏa vượt xa phạm vi song phương. Thái Lan hiểu rõ rủi ro này và đã nhiều lần nhấn mạnh tầm quan trọng của an ninh biên giới đối với phát triển kinh tế. Tuy nhiên, khi an ninh được đặt song song với cạnh tranh lợi ích, biên giới dễ dàng trở thành điểm nghẽn chiến lược. Các nghiên cứu của OECD cho thấy rằng trong các khu vực có tranh chấp, đầu tư hạ tầng thường đi kèm với gia tăng hiện diện an ninh, tạo ra vòng xoáy an ninh hóa phát triển. Điều này khiến các dự án kinh tế, thay vì giảm căng thẳng, lại vô tình làm gia tăng nguy cơ đối đầu. Đối với Campuchia, bài toán hạ tầng mang tính sinh tồn kinh tế. Là một nền kinh tế phụ thuộc lớn vào thương mại, Campuchia cần các tuyến vận tải ổn định và chi phí thấp để duy trì tăng trưởng. Việc đa dạng hóa tuyến đường không chỉ là lựa chọn kinh tế, mà còn là biện pháp giảm thiểu rủi ro chiến lược. Tuy nhiên,
Quá trình này đặt Campuchia vào thế va chạm lợi ích với các nước láng giềng, đặc biệt khi các tuyến mới đi qua hoặc ảnh hưởng tới các khu vực biên giới chưa hoàn toàn ổn định. Một yếu tố làm trầm trọng thêm xung đột kinh tế là sự tham gia của các cường quốc bên ngoài. Các sáng kiến hạ tầng được tài trợ hoặc hỗ trợ bởi các đối tác lớn thường mang theo kỳ vọng chiến lược. Theo phân tích của Brookings Institute, khi các cường quốc đầu tư vào hạ tầng khu vực, họ không chỉ tìm kiếm lợi nhuận kinh tế mà còn gia tăng ảnh hưởng chính trị và khả năng tiếp cận chiến lược. Điều này khiến các dự án logistics trở thành điểm giao thoa của cạnh tranh quyền lực toàn cầu. Trong bối cảnh đó, biên giới Thái Lan-Campuchia không chỉ là ranh giới địa lý mà là không gian nơi an ninh, kinh tế và địa chính trị hòa làm một. Mỗi biến động an ninh đều có thể được diễn giải như tín hiệu rủi ro đối với dòng vốn. Mỗi quyết định đầu tư lại tác động ngược trở lại tính toán an ninh. Đây là vòng lặp nguy hiểm, nơi xung đột kinh tế có thể kích hoạt căng thẳng quân sự và ngược lại. Giới phân tích cảnh báo rằng nếu không có cơ chế hợp tác hiệu quả để quản lý cạnh tranh hạ tầng, thì nguy cơ xung đột sẽ tiếp tục gia tăng. Các dự án kinh tế, thay vì trở thành động lực hòa bình, có thể biến thành chất xúc tác cho đối đầu. Trong một khu vực đang tái cấu trúc mạnh mẽ như Mekong, câu hỏi không còn là liệu cạnh tranh có xảy ra hay không, mà là các quốc gia có đủ năng lực quản trị để ngăn cạnh tranh trượt sang xung đột hay không, và câu trả lời cho câu hỏi đó vẫn còn bỏ ngỏ. Phần 3. Quyền lực khu vực và các cường quốc khi ASEAN đối mặt khoảng trống kiểm soát. Ở tầng sâu nhất, xung đột giữa Thái Lan và Campuchia không chỉ là vấn đề song phương, mà là biểu hiện của những thay đổi cấu trúc trong trật tự quyền lực khu vực Đông Nam Á. Các phân tích của ASEAN Study Center, CSIS và IISS cho thấy khu vực này đang bước vào giai đoạn chuyển tiếp, nơi các cơ chế quản trị truyền thống ngày càng bộc lộ giới hạn. Trong bối cảnh đó, những điểm nóng biên giới trở thành phép thử đối với vai trò trung tâm của ASEAN, một vai trò vốn được xem là nền tảng ổn định khu vực suốt nhiều thập kỷ. ASEAN được xây dựng dựa trên các nguyên tắc đồng thuận, không can thiệp và giải quyết hòa bình tranh chấp. Những nguyên tắc này từng giúp khu vực tránh được nhiều xung đột nghiêm trọng trong chiến tranh lạnh và giai đoạn hậu chiến tranh lạnh. Tuy nhiên, theo đánh giá của Lowy Institute, chính các nguyên tắc đó lại khiến ASEAN phản ứng chậm trước các khủng hoảng an ninh hiện đại, đặc biệt là các xung đột cường độ thấp nhưng kéo dài. Khi mọi quyết định đều cần sự đồng thuận, khả năng hành động nhanh và dứt khoát bị hạn chế, tạo ra khoảng trống kiểm soát trong những tình huống nhạy cảm. Xung đột Thái Lan-Campuchia cho thấy rõ hạn chế này. Các cơ chế tham vấn song phương và khu vực tồn tại, nhưng thiếu công cụ cưỡng chế hoặc giám sát đủ mạnh để ngăn chặn leo thang. Trong khi đó, nhịp độ sự kiện trên thực địa thường nhanh hơn nhiều so với tốc độ phản ứng ngoại giao. Khoảng cách giữa thực tế an ninh và quy trình chính trị tạo ra nguy cơ để các sự cố nhỏ vượt khỏi tầm kiểm soát trước khi các cơ chế khu vực kịp can thiệp. Chính trong khoảng trống đó, các cường quốc bên ngoài bắt đầu gia tăng hiện diện. Theo các báo cáo của Brookings Institution và Rand Corporation, Đông Nam Á ngày càng trở thành không gian cạnh tranh ảnh hưởng giữa các cường quốc lớn, đặc biệt trong bối cảnh căng thẳng chiến lược toàn cầu gia tăng. Mỗi điểm nóng khu vực, dù nhỏ, đều được đặt trong bức tranh rộng hơn của cạnh tranh địa chính trị. Sự can dự của các cường quốc thường được biện minh bằng mục tiêu ổn định, nhưng đồng thời cũng phục vụ lợi ích chiến lược riêng. Đối với các quốc gia trong khu vực, điều này tạo ra một thế tiến thoái lưỡng nan. Một mặt, sự can dự bên ngoài có thể giúp ngăn chặn xung đột leo thang bằng cách cung cấp nguồn lực, trung gian hòa giải hoặc bảo đảm an ninh. Mặt khác, nó làm suy yếu vai trò tự chủ của khu vực và gia tăng nguy cơ bị cuốn vào các tranh chấp lớn hơn. Các nhà nghiên cứu của Australian Strategic Policy Institute cảnh báo rằng, khi các cường quốc can dự sâu hơn, các xung đột khu vực dễ bị quốc tế hóa, khiến việc giải quyết trở nên phức tạp hơn nhiều. Một hệ quả quan trọng của quá trình này là sự thay đổi trong cách các quốc gia Đông Nam Á tính toán chiến lược. Thay vì chỉ dựa vào ASEAN, nhiều nước bắt đầu đa dạng hóa quan hệ an ninh, tìm kiếm các đối tác bên ngoài để cân bằng rủi ro. Xu hướng này, theo các phân tích của ICAS Yusof Ishak Institute, phản ánh sự suy giảm niềm tin vào khả năng tự quản của khu vực. Khi mỗi quốc gia theo đuổi chiến lược riêng, tính gắn kết nội khối bị bào mòn, làm suy yếu khả năng hành động tập thể. Trong trường hợp Thái Lan-Campuchia, sự suy yếu của cơ chế khu vực
khiến các biện pháp song phương trở thành tuyến phòng thủ chính. Tuy nhiên, các biện pháp này thường mang tính ngắn hạn và phụ thuộc nhiều vào ý chí chính trị của từng thời điểm. Khi bối cảnh chính trị nội bộ thay đổi, các thỏa thuận dễ bị phá vỡ hoặc mất hiệu lực. Điều này tạo ra một môi trường bất ổn kéo dài, nơi xung đột có thể âm ỉ trong thời gian dài mà không được giải quyết tận gốc. Giới phân tích cho rằng, nguy cơ lớn nhất hiện nay không phải là chiến tranh toàn lực, mà là sự bình thường hóa của căng thẳng. Khi các va chạm cường độ thấp trở thành trạng thái quen thuộc, ngưỡng chấp nhận rủi ro của các bên tăng lên. Điều này làm xói mòn dần các chuẩn mực kiềm chế và gia tăng khả năng xảy ra sai lầm chiến lược. Trong một khu vực có mật độ dân cư cao và phụ thuộc lớn vào thương mại như Đông Nam Á, hậu quả của những sai lầm đó có thể lan rộng nhanh chóng. Xung đột Thái Lan-Campuchia vì thế là lời cảnh báo cho toàn khu vực. Nó cho thấy rằng ổn định không thể chỉ dựa vào quán tính của quá khứ, mà cần được duy trì bằng các cơ chế quản trị thích ứng với thực tế mới. Nếu ASEAN không thể cải thiện năng lực phản ứng và quản lý khủng hoảng, vai trò trung tâm của khối sẽ tiếp tục bị thách thức. Và trong bối cảnh cạnh tranh quyền lực toàn cầu ngày càng gay gắt, bất cứ khoảng trống nào cũng sẽ nhanh chóng bị lấp đầy, không phải lúc nào cũng theo cách có lợi cho khu vực. Phần kết: Việt Nam trước vòng xoáy xung đột khu vực, ảnh hưởng và lựa chọn. Nhìn từ Việt Nam, xung đột giữa Thái Lan và Campuchia không phải là một sự kiện xa rời, mà là một biến số quan trọng trong môi trường an ninh và phát triển của khu vực Mekong. Các phân tích của World Bank và ADB cho thấy Việt Nam là một trong những nền kinh tế hưởng lợi lớn nhất từ sự ổn định khu vực, đặc biệt thông qua thương mại, đầu tư và chuỗi cung ứng xuyên biên giới. Do đó, bất kỳ sự bất ổn kéo dài nào tại các nước láng giềng đều có khả năng tác động gián tiếp nhưng sâu sắc đến triển vọng phát triển của Việt Nam. Chưa hết, về kinh tế, căng thẳng khu vực làm gia tăng rủi ro cho các tuyến logistics và dòng vốn đầu tư. Khi các nhà đầu tư quốc tế đánh giá Đông Nam Á như một không gian liên kết, những điểm nóng an ninh dù không xảy ra trên lãnh thổ Việt Nam vẫn có thể làm tăng chi phí vốn và khiến các quyết định đầu tư trở nên thận trọng hơn. Việt Nam, với vai trò là trung tâm sản xuất đang lên, có vừa chịu tác động tiêu cực từ tâm lý phòng ngừa rủi ro, vừa có cơ hội thu hút dòng vốn dịch chuyển khỏi các khu vực bất ổn hơn. Về an ninh, xung đột Thái Lan-Campuchia đặt ra thách thức đối với vai trò trung tâm của ASEAN, một cấu trúc mà Việt Nam luôn coi là trụ cột trong chính sách đối ngoại. Các cơ chế khu vực bị thử thách, Việt Nam đứng trước bài toán cân bằng giữa việc thúc đẩy đoàn kết nội khối và duy trì quan hệ ổn định với các đối tác bên ngoài. Các nghiên cứu của ISEAS chỉ ra rằng những quốc gia có năng lực ngoại giao linh hoạt sẽ có lợi thế trong môi trường cạnh tranh quyền lực gia tăng. Đối với Việt Nam, bài học quan trọng nhất nằm ở việc quản trị rủi ro dài hạn. Sự ổn định chính trị và định hướng phát triển rõ ràng là lợi thế chiến lược, nhưng không thể tách rời khỏi bối cảnh khu vực. Việc theo dõi sát các điểm nóng, đầu tư vào năng lực dự báo và tăng cường hợp tác đa phương là những yếu tố then chốt để giảm thiểu tác động tiêu cực. Đồng thời, Việt Nam cần tiếp tục củng cố nội lực kinh tế, đặc biệt trong các lĩnh vực có giá trị gia tăng cao, để nâng cao khả năng chống chịu trước các cú sốc bên ngoài. Cuối cùng, xung đột Thái Lan-Campuchia là lời nhắc nhở rằng trong thế giới ngày nay, không có quốc gia nào hoàn toàn đứng ngoài các vòng xoáy địa chính trị. Đối với Việt Nam, thách thức không chỉ là tránh bị cuốn vào bất ổn, mà còn là tận dụng thời điểm để khẳng định vai trò của một quốc gia ổn định, có trách nhiệm và có năng lực dẫn dắt hợp tác khu vực. Cách Việt Nam phản ứng trước những biến động này sẽ không chỉ ảnh hưởng đến lợi ích trước mắt, mà còn định hình vị thế của đất nước trong cấu trúc Đông Nam Á đang chuyển động.